Xin chào các bạn, những ngày Tết của bạn thế nào? Bên cạnh những hình ảnh rực rỡ của ngày Tết, thì lại có những hình ảnh rất đáng sợ được camera vô tình quay lại. Và nhiều lúc ta phải tự hỏi họ làm cái gì vậy? Hãy cùng mình khám phá những mạch tối trong ngày Tết. Những hình ảnh sẽ khiến bạn phải kinh ngạc, thậm chí là bó tay toàn tập nhé. Em nói lại cái câu này cái. Nói lại làm gì, anh quay anh gửi cho bạn gái à? Nói đi, cứ nói đi. Để em xem hộ anh xem nào. Đường tình duyên của anh quá là đậm rồi. Họp mặt ngày Tết, ở cái tuổi uống nước trà hoặc nước ngọt, thì các cụ lại chọn sinh tố lúa mạch, khiến con cháu được phen mở mang tầm mắt. Gặp nhau rồi, thật khó lìa xa. Bao tâm sự còn đang dang dở. Tình ta mênh mông như biển trời. Thanh niên ngồi chờ xe khách tới đón để về quê ăn Tết. Ai ngờ tài xế nhiệt tình đón tiếp tới tận chỗ ngồi luôn. Mùng 1 Tết, người đàn ông chở vợ đi thăm chúc Tết họ hàng. Nhưng không biết vì vội cái gì mà vợ chưa lên xe, người đàn ông đã lên ga chạy mất. Bước vô cabin đi cáp treo du xuân, nhưng lại gặp phải tìm hướng đạo. Tự dưng cả đoàn giác ngộ ngang. Nam mô A Di Đà Phật. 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 Đi liền lên đúng. Chuẩn bị lên xe hoa về nhà chồng, cô dâu liền có màn khởi động xương xương, khiến chú rể rén ngang. Rồi, mày xong rồi. Đốt pháo hoa vui Tết, thanh niên đi xe máy làm cả đoạn đường được fan hú tim. Báo quá báo. Trong lúc chờ làm thủ tục lên máy bay về quê ăn Tết, chàng trai đã có hành động ngồi lên vali, đi ngược và cái kết ối rồi ôi. Đâu một mà quê tới tận 1.000. Đi ô tô về quê ăn Tết, chỉ vì bật đèn sáng quá, chủ xe đã bị thanh niên chửi. Ấy vậy mà khi tắt đèn cũng bị chửi là sao các bạn? Người đàn ông đang khấn vái đón ông bà về ăn Tết thì bất ngờ thằng con lấy pháo ra đốt. Kiểu này liệu ông bà có dám về không các bạn? Này, bố mình nhịn lâu lắm rồi đấy nhá. Thanh niên không hiểu kiểu gì, tự dưng mới vừa nhận gói hàng cái quần nó tụt xuống luôn. Làm ai cũng ngượng luôn.
đi tập gym để giữ dáng ăn Tết. Nhưng thanh niên không ngờ vì tập quá sức khiến chân bủn rủn và ngã quỵ trước mặt cô gái. Ui giời ơi. Dù đã cố gắng chống chế tình huống nhưng hiệu quả không đáng kể. Sau chào nhậu Tết, người đàn ông được bạn trở về. Tới nhà không hiểu sao nhà không vào, mà người đàn ông này đi ra ruộng rồi lộn luôn xuống đó. Đáng sợ hơn là anh lái xe lại quay lưng đi mất. Niệm luôn rồi. nhọc nhằn chăm lo cho đàn con miền nắng dân mù từng đêm. Người cha đang say sưa hát bài tình cha, nghe tới khúc nhọc nhằn chăm lo cho đàn con, cậu bé liền đứng dậy, dựng cái ruột xe lăn đi, và cái kết không ai ngờ tới. Vậy là chăm lo dữ chưa các bạn? Đốt pháo ăn mừng năm mới, nhưng sau khi người đàn ông châm lửa, viên pháo lại vào mừng nhà người khác. Về ra mắt nhà người yêu nhân dịp Tết, thanh niên vô tình lộ tay nghề, làm 4 người yêu được dịp mở mang tầm mắt. Bạn nghĩ duyên có thành không? Đầu năm mua vé số cầu may, lại gặp ngay anh bán vé số, thành thật nhất hệ mặt trời. Không biết nên cầu tiếp không? 2 tờ. Mua có trúng không? Không bao giờ trúng đâu. What? Rồi sao? Cái đó phải hỏi nhà nước. Sao không trúng mua chị? Mua ủng hộ. Em kiếm vài ngàn. Gửi lên Facebook nha. Mua không trúng rồi sao? Không trúng thì dục chứ sao? Mà có trúng không? Không bao giờ vô con luôn. Muốn chết trúng không? Chết luôn. Dò ta chết chôn xuống dưới dò tiếp. Không bao giờ trúng. Cái đầu trúng không? Không có cửa. Bán số éo trúng số thì sao ai mà trúng được? Đúng rồi. Đúng rồi. Lựa số khác. Lựa khác trúng không? Léo trúng luôn. Chúng bán làm đồ què gì. Nghe theo lời đồn, lấy nước giếng ngọc rửa mặt hoặc uống thì sẽ có được điều tốt lành. Cô gái cũng đi lấy. May đâu chưa thấy đã xui tặng mạng. Đưa cô gái lì xì và chúc sống lâu 100 tuổi. Không biết đây là chúc hay trù ẻo nữa các bạn. Năm mới con chúc cụ sống lâu 100 tuổi ạ. Thế năm nay cụ bao nhiêu tuổi rồi cụ? Năm nay 99. Năm nay 99. Trời ơi. Con chúc cụ luôn luôn mạnh khỏe. Chỉ vì nhằm pháo hoa là nhang rồi đem đốt, cụ bà suýt khiến gia đình khỏi ăn Tết. Nghe lời người yêu nẹo bô thách thức cảnh sát giao thông, thanh niên nhận về cái kết đau hơn bị người yêu đá. Nè, bây giờ tôi hỏi anh lần cuối nè. Bây giờ lý do tại sao đi ngang qua chốt anh nẹt bô? Dạ em không có nẹt bô mà là con bồ em á, nó kêu á, anh nếu mà anh muốn quay lại em á, gọi anh qua trước mặt mấy công an giao thông á, rồi anh nẹt đô bô. Nó đâu rồi? Con nó đâu rồi? Dạ nó chị giờ nó thấy em bị bắt nó chị giờ. Rồi sao nữa? Rồi nó sao nữa? Cái em có nẹt bô rồi cái em bị bắt xe cái nó chạy về thẳng luôn. Rồi nãy giờ em không biết nhắn tin, em chưa có nhắn tin với nó. Nãy giờ mà nó có uống không? Sao mày ngu thế hả?
Sau 1 năm cày cuốc, thanh niên được công ty thưởng Tết hậu hĩnh, liền mua xe mới rồi đốt pháo ăn mừng. Sau đó thì hối hận không kịp. Còn gì nữa đâu mà khóc với chồng, còn gì nữa đâu mà buồn với nhau, thôi hết rồi. Dẫn người yêu đi thuyền chơi Tết, thanh niên vô tình để bạn gái rơi xuống nước. Thế là hết Tết. Bảo rồi, xong rồi. Em nghĩ là mình nên lên anh ạ. Đêm giao thừa, cô gái đốt pháo hoa để đón Tết. Nhưng pháo hoa chưa kịp cháy hết thì đã có người tới xông đất. Niệm luôn rồi. Đừng nghĩ trẻ con không biết gì các bạn nhé. Chúng là các camera trẻ bằng sữa, rất hiệu quả cũng nóc nha. Mà các anh chồng cần phải dè chân. Hỏi nè, hôm qua ba dắt đi đâu? Đi nhậu với bố thôi. Nhậu ở đâu? Rồi ba nhậu cái gì? Ba nhậu cái gì? Mấy gì thầy rồi đó. Bây giờ ba ngồi cái ai? Rồi ba làm gì nữa? Ba bơ rớt bọt đó. Nhân dịp Tết về quê ăn đám cưới, thanh niên thành phố không hiểu nổi, ở quê đám cưới khác quá. Rảnh rỗi xin nông nổi là có thật các bạn à. Bởi vậy thanh niên mới châm lửa chảo cảnh, chỉ để thử xem nó có cháy không. Được ân xá trước thời hạn nhân dịp năm mới, thanh niên vừa trở lại cuộc sống tự do, đã quen đường quen nẻo muốn quay lại trại giam. What? Nope. Camera an ninh trước sân nhà quay lại được cảnh đầu năm mới. Gia chủ có nhiều khách đến thăm, nhưng lại toàn khách lạ. Mới tiếp được không bao lâu thì đã được cảnh sát giao thông mời đi cả người lẫn xe. Bố mẹ bảo em là chó nó lấy, nhưng mà giờ cũng có người chịu kêu gâu gâu vì em. Sau lời phát biểu của cô dâu, chú rể kiểu mình trả hàng còn kịp không nhỉ? Lấy nhưng mà giờ cũng có người chịu kêu gâu gâu vì em. Không biết giận hơn gì mà cô gái cứ đẩy chân trống xuống, còn chàng trai thì kéo lên. Tuy nhiên, hành động này rất nguy hiểm, nên có giận mấy, bạn nữ cũng đừng bắt chước nhé. Quê bạn nào có phong tục rước kiệu kỳ lạ này, có thể giải thích cho mình và mọi người biết nó có ý nghĩa gì không mà trông đáng sợ quá.
Cặp đôi dặn nhau chuẩn bị vào nhà nghỉ thì bất ngờ bị ông bố bắt gặp và dẫn chàng trai về mất. Đập thôi xong này, bố bắt được rồi. Toang. Vậy thì đi nhà nghỉ với chúng tôi này. Thanh niên dùng hết sức để giúp chiếc xe ô tô dừng lại và cái kết. Nope. Con gà này nuôi ở Bến Tre đúng không? Dạ đúng rồi. Anh á là hửi cái mâu câu con gà con vịt vậy là anh biết nó xuất xứ ở từ đâu liền. Vậy là anh hay rồi đó. Anh trai có công năng đặc dị, chỉ cần ngửi phao câu là biết gà vịt nuôi ở đâu. Vậy theo bạn, anh chàng sẽ làm gì để giúp cô gái tìm ra quê quán? Comment ý kiến của bạn cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé. Em lưu lạc vào Nam 20 năm nay và không biết quê quán ở đâu. Nhờ anh giúp với. Ở cái tuổi gần đất xa trời mới được con cháu lần đầu tổ chức mừng thọ, nên thay vì ước rồi thổi nến, bà cụ lại theo thói quen vái Nam Mô A Di Đà Phật. Để tạo bất ngờ cho ba mẹ, con gái du học Hàn Quốc đã trở về ngay ngày Tết. Cha mẹ bất ngờ đâu chưa thấy, chỉ thấy ông bố tự dưng tát cho con gái một phát. Vậy là bất ngờ dữ chưa? Uống sữa cho mau lại sức, nhưng sữa mà người đàn ông uống lạ quá các bạn à. Múa minh họa cho người khác hát, nhưng người đàn ông này đang nhảy thể loại nhạc nào vậy các bạn? What the hell? Diễn biến khác, sau khi vui Tết cùng bạn bè, người đàn ông biến luôn thành Tề Thiên Đại Thánh lúc nào không biết. Đó, đây là tác hại của rượu bia nè. Nó nói rồi, không chịu nghe. Nhậu ít thôi, mà cãi. Nó cái này có hại. Cãi, bây giờ ngồi đó chưởng chéo. Nó, cái này là tác hại nè. Nó đi đường quyền ghê chưa. Nó anh Bảy dữ lắm á. Để mai đi, mai tỉnh rồi bật clip lại cho coi. Biết cái thấy mình sao. Nó giờ chưởng chéo vậy đó. Nó ghê chưa, dữ lắm á. Hành động vui Tết của người nào trong video làm bạn cảm thấy đáng sợ nhất? Hãy comment trong phần bình luận cho mình biết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!